voudrais vous souhaiter la bienvenue d'après tous à cette deuxième session de formation en Fion. Je vous souhaite la bienvenue à tout le monde. Nous sommes à peu près 37 ou 39 donc à assister à cette session. À partir de maintenant, nous demandons donc à tout le monde de faire le silence et de respecter le règlement du centre. Comme vous par exemple tout à l'heure dans le il faut juste dire combien il y a de personnes dans la session. Nous souhaitons à tous la bienvenue à cette deuxième session de formation en Fion. Nous sommes à peu près 37 personnes à assister à cette formation, dans laquelle la particularité est qu'il y a un grand nombre de pratiquants français. Nous espérons que cette session sera profitable à tous. Et je vous souhaite à tous donc très bon courage et de profiter pleinement de ce grand honneur, ce grand bonheur qui nous est fait de la présence de M. Tam, de la présence de tous les êtres du monde invisible. Je voudrais remercier particulièrement toutes les personnes qui ont contribué à l'édification de ce centre. Et ce qui me touche énormément, ce centre a été construit dans des conditions qui sont vraiment extraordinaires. Chúng tôi xin chào mừng các bạn. Khóa 2 thiền viện phi thức này gồm khoảng 37 người. Chúng ta có duyên lành được hội tụ nơi đây và học hỏi nơi thầy và cũng như các vị thiên liêng ở bề trên. Chúng tôi cũng thành thật cảm ơn tất cả những người đã đóng góp cho cái thiền viện này được xây dựng nên tốt đẹp. Rồi chúc các bạn được học hỏi nhiều nơi đây. Xin thành thật cảm ơn các bạn. Hôm nay khóa thứ nhì cũng là cơ duyên tốt lành, tôi có cơ hội tái ngộ nơi đây. Aujourd'hui commence la deuxième session de formation. C'est une circonstance préétablie que j'ai la chance de vous rencontrer ici. Chúng ta đã bỏ công, bỏ của muốn xây dựng một nơi thanh tịnh, cứu ta và ảnh hưởng người khác. Nous avons dépensé beaucoup de force et beaucoup d'argent pour construire un endroit serein pour nous sauver et pour sauver les autres. Chúng ta đã ý thức được cuộc sống hiện tại là tạm bợ. Nous avons pris conscience que cette vie est éphémère. Phần hồn của chúng ta là vĩnh cửu. Et que notre âme est éternelle. Các bạn đã nhận sự giáo dục không ít của trong trường và xã hội. Vous avez reçu beaucoup d'éducation de l'école de la vie et de la société. Và các bạn đã thấy rõ rằng không sao giữ được sự vĩnh cửu của vật chất được. Et vous avez bien vu qu'on ne pouvait pas garder éternellement la matière. Nhưng ngày hôm nay các bạn lại có một cơ hội khác nữa là ý thức được phần hồn ta là bất diệt. Aujourd'hui, vous avez une autre occasion de prendre conscience que votre âme est éternelle, indestructible. Khi chúng ta biết được phần hồn của chúng ta bất diệt thì chúng ta phải làm thế nào? Lorsque nous savons que notre âme est indestructible, que devons-nous faire? Chúng ta phải xây dựng ngay bây giờ cho tương lai mãi mãi là tương lai. Nous devons construire pour notre âme, pour l'éternité, pour l'avenir.
hồn bất diệt, chúng ta mới nhìn được giá trị của cả càn khôn vũ trụ, nhẹ làm trời, nặng làm đất. Grâce à l'indestructibilité de l'âme, nous pouvons voir que la valeur de l'univers, tout ce qui est léger forme le ciel et tout ce qui est lourd forme la terre. Ngày hôm nay chúng ta đã có đường lối, một cái phương pháp để làm khứ trượt thanh lọc nội bộ, khứ trượt lưu thanh. Aujourd'hui, nous avons une méthode pour éliminer les énergies impures et préserver les énergies pures. Chúng ta đã minh cảm được hai giới nằm trong một cái thể xác nhỏ bé mà chúng ta đã và đang kiểm soát. Nous avons pris conscience de l'existence de deux mondes dans ce petit corps. Thể xác của chúng ta liên hệ với cả càn khôn vũ trụ. Notre corps est en relation avec l'univers entier. Nó đã và đang làm việc không ngừng nghỉ tùy theo trình độ sẵn có của chính nó. Il a travaillé, il est en train de travailler selon son niveau. Cho nên sự lớn rộng đã liên hệ với cái tiểu thiên địa này không bao giờ dứt. L'immensité du macrocosme est en relation avec ce microcosme sans interruption. Cho nên chúng ta phải cố gắng trở về với căn bản của chúng ta đã và đã có. Nous devons revenir à la base inhérente en nous-mêmes. Hoàn cảnh đã đẩy lui các bạn trở về thanh tịnh. Les situations terrestres vous ont repoussé vers la sérénité. Luôn luôn nó đánh thức các bạn, ngoài cái này còn cái gì? Et toutes ces situations vous éveillent pour que vous preniez conscience qu'en dehors de ce monde, qu'est-ce qu'il y a encore d'autre? Rốt cuộc chúng ta đã tìm ra quyền tối hậu của chúng ta là tha thứ và thương yêu. Finalement, nous avons trouvé notre pouvoir ultime qui est celui de pardonner et d'aimer. Nếu chúng ta thực hiện được căn bản tha thứ và thương yêu thì các bạn tin chắc rằng các bạn sẽ học được rất nhiều về ngành đạo đức tiến hóa văn minh ở bên trên. Si nous arrivons à réaliser le pardon et l'amour, nous pourrons apprendre beaucoup sur la spiritualité, sur la nouvelle civilisation spirituelle du monde en haut. Ở thế gian bị lôi cuốn bởi ngoại cảnh, mắt, mũi, tai, miệng. Sur terre, nous sommes emportés par le monde extérieur à travers nos cinq sens, les yeux, le nez, la bouche, les oreilles. Cho nên bận rộn về bên ngoài mà quên bên trong. Nous sommes préoccupés par l'extérieur, nous oublions ce qui est à l'intérieur de nous. Ngày hôm nay chúng ta đã có cái phương pháp thanh lọc lấy chính mình và trở về với chính mình. Aujourd'hui, nous possédons une méthode pour nous purifier et revenir à nous-mêmes. Khi chúng ta biết trở về với chúng ta là thiên đàng nơi đó. Lorsque nous savons revenir à nous-mêmes, le paradis est là. Sự sáng suốt nằm trong đó. Et la lucidité est en nous. Cho nên trên đường đi rất ngắn nhưng mà có thể rất dài. La voie peut être très longue, la voie est très courte, mais peut être très longue. Vì sao? Vì chúng ta ra đời đã ôm cái vốn không mà xuống đây thì thu hút tất cả những màu sắc động loạn mà nó tạo cho chúng ta mỗi ngày mỗi động loạn thêm, thành ra sanh ra cái tập quán hướng ngoại thay vì hướng vào trong. Lorsque nous descendons sur Terre, nous possédons déjà les quatre vides, les quatre non-existences, mais à cause des couleurs terrestres, à cause de l'extérieur, nous avons pris une mauvaise habitude de nous orienter vers l'extérieur et nous oublions de revenir à nous-mêmes. Do đó nó đã kéo dài. C'est pour ça que notre chemin s'allonge. Cách vô lý mà chính ta không muốn. D'une façon absurde et en dehors de notre volonté. Cho nên ngày hôm nay chúng ta lui về thanh tịnh. Aujourd'hui, nous revenons vers la sérénité. Sau sự kích động của tiền bạc, địa vị, học thức, Après les excitations des situations sociales,
de l'argent, de l'intellectuel. Rốt cuộc chúng ta có một khu vô tận trong nội thức của chúng ta. Finalement, nous possédons une richesse incommensurable dans notre fort intérieur. Cái của cải nó không bao giờ mất. Cette richesse, on ne le perd jamais. Không có hình, không có tướng. Cette richesse n'a pas de forme, n'a pas d'aspect. Sử dụng bất cứ ở nơi nào. Et on pourra l'utiliser n'importe où. Các bạn tìm về nơi đó rồi thì các bạn sẽ thấy sức mạnh của Thượng Đế nằm ở đâu. Lorsque nous arrivons à revenir à cela, nous pourrons voir où se trouve la puissance de Dieu. Ở thế gian họ ca tụng sức mạnh của Thượng Đế, của trời. Sur terre, on loue la puissance de Dieu. Nhưng mà tánh không sửa được. Mais on n'arrive pas à corriger ces mauvais caractères. Không sửa được cái tánh thì làm sao thấy được cái sự vô cùng mà của chúng ta đang ca tụng. Si nous n'arrivons pas à corriger nos mauvais caractères, nous ne pouvons pas voir la puissance infinie que nous louons. Muốn sửa được cái tánh phải có một cái phương pháp, một cái kỹ thuật. Pour pouvoir corriger nos mauvais caractères, nous devons avoir une méthode, une technique. Khư trừ lưu thanh. C'est éliminer les énergies impures et préserver les énergies pures. Hiện tại chúng ta đang thực hành cái phương pháp khai mở bộ đầu, khai thông ngũ tạng, ổn định tâm thanh. Actuellement, nous sommes en train de pratiquer une méthode qui nous permet de débloquer notre sommet de la tête, nos 5 viscères et établir le calme dans notre corps. Nhiên hậu chúng ta mới cảm thức đường đi ở nơi nào. Pour qu'ensuite nous prenions conscience où se trouve le chemin, la voie. Những điều tiên quyết là trong thực hành để khai mở những sự ô trượt đã bám vào tâm thân của chúng ta trong lúc chào đời cho đến nay. Devons éliminer toutes les énergies impures qui sont attachées à nous depuis notre naissance. Tranh chấp mà không biết tranh chấp là cái gì. Nous rivalisons mais nous ne connaissons pas qu'est-ce que c'est la rivalité. Thương yêu mà không biết thương yêu là cái gì. Nous aimons mais nous ne savons pas ce qu'est aimer. Sự thật của tranh chấp và sự thật của thương yêu nó sẽ đem tới cho cái giá trị vô cùng thanh tịnh ở tương lai. Là sau khi kích động và phản động phải tự lui về thanh tịnh là vậy. Finalement, les rivalités et l'amour nous amènent vers la sérénité, car après les excitations, nous devons nous retrancher dans la sérénité. Tất cả chúng ta đến nay chúng ta đã có cơ hội nhận thức rõ tất cả đều là bài học tại thế, vay và trả. Nous avons pu certifier que sur Terre, il ne s'agit que des leçons. Nous devons apprendre et réciter nos leçons, emprunter et rembourser. C'est de la rétribution. Nằm trong định luật sanh lão bệnh tử và khổ mà thôi. Nous résidons dans la loi de la naissance, de la vieillesse, de la maladie, de la mort et de la souffrance. Không một ai có thể tìm lại được cái vốn căn bản. Et personne n'a pu retrouver le capital de base. Ngày hôm nay chúng ta đã có cơ hội tìm lại cái vốn căn bản là không. Aujourd'hui, nous arrivons à retrouver notre capital de base qui est le vide. Các bạn phải bỏ tất cả những nghiệp tâm, sự va víu trong tâm thức của các bạn, phải rời nó, bỏ nó ngay tức khắc thì các bạn mới trở về cái vốn căn bản đúng theo lúc các bạn chào đời. Vous devez abandonner votre karma de la conscience immédiatement pour pouvoir revenir à votre capital de base qui est le vide, comme lorsque vous étiez venu au monde. Thì lúc đó chúng ta mới nhìn nhau, tất cả
chúng ta từ cái không mà đến đây. Ngày hôm nay chúng ta đã làm mất cái vốn không của chúng ta. Et à ce moment-là, en nous regardant, nous voyons que nous sommes venus d'ici à partir du vide, du rien, et que nous avons perdu notre capital de base qui est le vide. Tưởng lầm là ta đã thành công. Nous sommes trompés en pensant que nous avons réussi, Trên sự dẫn dắt của tiền bạc địa vị. en suivant l'argent, les situations sociales. Nhưng mà tâm bệnh không bao giờ trị được. Mais nous n'arrivons jamais à guérir notre maladie de la conscience. Hạnh phúc không bao giờ tìm thấy. Nous ne pouvons jamais trouver le bonheur. Cho nên là ngày hôm nay các bạn tu để tháo gỡ tất cả những nghiệp tâm. Aujourd'hui, en menant la vie de perfectionnement, vous visez à démonter, vous dégager de tous vos karmas de la conscience. Mà muốn tháo gỡ những cái đó là phải trở về thanh tịnh quán thông rồi mới tháo gỡ được. Pour démonter tous ces karmas, vous devez revenir à la sérénité pour pénétrer toutes les choses et pour enfin vous libérer. Các bạn đã có phương pháp thực hành rồi. Vous possédez déjà une méthode, une pratique. Để tháo gỡ với sự dày công kiên nhẫn của các bạn. Pour vous libérer de tous ces karmas avec votre patience, votre pratique. Trong không mà có. Dans la non-existence, il y a l'existence. Các bạn mới tin rằng sự bất ngờ mà chúng ta đã tương ngộ này ngay trong không phần này, và chúng ta đã đàm đạo cái câu chuyện của nhiều kiếp chúng ta và việc đương hành hiện tại của chúng ta. C'est imprévu, mais nous sommes venus ici et nous avons pu discuter de nos existences antérieures et de nos existences actuelles. Khi chúng ta quán thức được, quán xuyên được, thấy rõ được thì chúng ta là một. Lorsque nous arriverons à pénétrer toutes les choses, nous verrons que nous nous formons qu'un. Một là gì? Một là quy không. Qu'est-ce que c'est l'unicité? L'unicité, c'est revenir au vide. Lấy gì làm bằng chứng là chúng ta sẽ quy không? Qu'est-ce qui va nous prouver que nous allons revenir au vide? Các bạn có thể tin rằng tương lai các bạn có cơ hội ôm cái xác này đi chôn không? Est-ce que vous croyez que dans l'avenir, vous aurez l'occasion d'enterrer votre propre corps? Chắc chắn là không. Sûrement non. Thì các bạn phải ý thức rằng cái xác này là gì? Vous devez prendre conscience ce qu'est ce corps. Nó đang kiểm soát chúng ta, Il est en train de nous contrôler, đang giáo dục chúng ta, de nous éduquer, kích động chúng ta de nous exciter và đang mở trí cho chúng ta. et d'ouvrir notre esprit. Chính nó là ân sư. C'est notre maître. Nó đang dạy phần hồn chúng ta tiến hóa. Il est en train d'enseigner notre âme afin qu'elle évolue. Sự buồn, vui, đau, khổ là mở thức cho các bạn biết. La joie, la tristesse sont des outils pour ouvrir notre conscience afin que nous évoluions. Ngày hôm nay các bạn học cái phương pháp tu luyện hiện tại là khai triển luồng điển trong mọi thức, chứ không còn nói chuyện bên ngoài nữa. Aujourd'hui, nous pratiquons cette ascèse spirituelle pour développer le flux d'énergie dans notre conscience intérieure et nous ne parlons plus à l'extérieur. Cho nên bạn làm một việc cho tất cả mọi việc, chứ các bạn không làm điều nhỏ nữa. Et par un seul acte, nous œuvrons et nous réalisons tout. Nous ne faisons pas des choses petites. Khi luồng điển ngay trung tim của bộ đầu được rút lên, sau các bạn thực hiện được nguyên ý Nam Mô A Di Đà Phật. Et lorsque le flux d'énergie tire au sommet de votre tête après l'invocation des 6 mots mantriques, Đó. Thì chúng ta ngồi đâu cũng đem lại sự thanh bình cho thế giới đó. et partout où nous sommes, nous amenons la paix à cet endroit. Cho nên các bạn ngồi trong căn phòng nhỏ như thế này,
mà mọi người tâm ý đều hướng thượng để giải tỏa những sự phiền muộn trong nội tâm của chúng ta và không mang lại sự phiền muộn cho nội tâm chúng ta, thì căn phòng mấy chục người này không có bị nặng nề và nhẹ nhàng. Vous êtes assis ici et si tous s'élèvent spirituellement, vous pensez, vous dégagez, vous libérez de tous vos ennuis et vous ne créez plus d'ennuis pour vous-même. Tout le monde se sent léger, bien qu'on soit des dizaines dans cette petite salle. Vous ne sentez pas lourd à la poitrine. Đó là chứng minh cho luồng điện. Cela prouve l'existence du flux d'énergie. Cũng là một xã hội, cũng là loài người sống chung. Tại sao có những cái xã hội buồn, tẻ và cảm thấy đau khổ? C'est aussi une société, c'est aussi une communauté des êtres humains. Pourquoi il existe des sociétés où on se sent malheureux? Tại sao lại có một nhóm người nhỏ như thế này mà nó vui, nó thấy nó là một, anh em nó là một? Pourquoi il existe un petit groupe de gens qui se sentent heureux, joyeux et voient qu'ils sont tous frères et sœurs? Không có sự xa cách lẫn nhau. Il n'y a plus de distinction, de distance entre nous. Đồng ôm lấy một thể xác trần trượt lầm than mà tự thức để tháo gỡ lấy cho chính mình. Nous portons tous un corps impur pour pratiquer et démonter toutes nos impuretés. Mỗi người đang tự thức và tự gỡ lấy những sự sai lầm nghi kỵ người khác mà không chính đáng. Chacun de nous est en train de nous démonter et démonter toutes les doutes envers les autres. Cho nên để cho chúng ta trở về thanh nhẹ kêu bằng nhàn hạ mới đồng giá trị mà chúng ta đang hưởng đây là thanh khí điển của cả càn khôn vũ trụ để ban cho chúng ta có cơ hội hít vô và thở ra nhẹ nhàng như vậy. Et grâce à cela, nous allons nous alléger, nous allons voir que grâce à l'énergie spirituelle, nous pouvons respirer, inspirer, expirer légèrement. Vạn vật đều hưởng ứng và khoe màu trước mắt chúng ta như cây hoa hiện tại. Toutes les choses sont en train de participer et d'exposer ses couleurs devant nous comme cette fleur. Cho nên tâm chúng ta càng xét càng thấy đấng cha trời hiện diện trước mặt chúng ta và ngay trong tâm chúng ta. Plus nous examinons, plus nous voyons que Père existe devant nous et en nous. Sự phát triển vô cùng liên tục trong tinh thần xây dựng, phục vụ tận tình. Ce développement infini dans l'esprit de construire infiniment et de servir. Cho nên ngày hôm nay quý vị là cha là mẹ cũng đứng trong tinh thần phục vụ. Aujourd'hui, en tant que père et mère, vous restez aussi dans l'esprit de servir. Sự sống của các bạn cũng đứng trong tinh thần phục vụ nằm trong nguyên ý của Thượng Đế. Et votre vie aussi réside dans l'esprit de servir, dans l'idée originelle de Dieu le Père. Chúng ta nên vui để phục vụ, Nous devons nous égayer pour servir, vui để sống trong lễ sống. nous égayer pour vivre dans la raison d'être. Cho nên sự sống vô cùng của tâm thức. C'est pour ça, c'est la vie infinie dans notre conscience cognitive. Sẽ đem lại sự bằng an cho các giới. Elle apportera la paix pour toutes les sphères. Các bạn là người thực hiện về pháp lý vô vi khoa học huyền bí Phật pháp. Vous êtes des pratiquants de la méthode spirituelle du non-être. Sửa mình, độ tha. Vous vous corrigez pour aider les autres. Cho nên luôn luôn tinh thần phục vụ đi trong nhẹ nhàng, thương yêu và tha thứ. Vous gardez toujours l'esprit de servir et de progresser dans la légèreté, dans le pardon et l'amour. Chìa khóa đó là chìa khóa cho các bạn có cơ hội đi vào ba giới của càn khôn vũ trụ. Et cette clé vous permet de traverser les trois sphères de l'univers entier. Thiên địa nhân. Le ciel, la terre et l'humanité.
bất cứ chỗ nào các bạn cũng có thể đi tới. Vous pouvez aller n'importe où. Khi các bạn ôm được tình thương và đạo đức ở trong tâm, Lorsque vous arrivez à embrasser l'amour et la spiritualité dans votre conscience, thì đó là các bạn đã có khí giới để khai mở cứu khổ ban vui cho muôn loài. vous possédez déjà l'arme pour sauver et les gens et dispenser la joie. Các bạn thấy thời trời cũng thay đổi. Vous avez vu que le climat a changé. Thiên cơ cũng phải thay đổi. Le mécanique céleste doit changer. Tất cả những kinh thánh, những vị tiên tri cũng cho các bạn biết rằng năm 2000 năm sẽ có cuộc thay đổi. Tous les livres sacrés, tous les prophètes vous ont prédit qu'en l'an 2000, tout changera. Và cái thay đổi đó các bạn sẽ biết trước. Thay bằng cách nào đâu, không biết. Et vous ne savez pas encore comment cela va changer. Các bạn chỉ biết tôi sẽ chết trong lúc đó. Vous ne savez que vous mourrez en ce moment-là. Nhưng mà chết với thanh tịnh thì khác, mà chết với động loạn thì khác xa lắm. Mais si vous mourrez dans la sérénité, c'est tout à fait différent de mourir dans la perturbation. Ngày hôm nay chúng ta đã dọn đường cho năm 2000. Aujourd'hui, nous avons déjà préparé le chemin pour l'an 2000. Các bạn tu thanh tịnh Pratiquez, vous restez serein. thì cái luồng điển đó tương lai dù có xảy ra việc gì các bạn cũng đổ bộ nơi thanh tịnh mà thôi. Et dans l'avenir, quoi qu'il vous arrive, vous allez toujours embarquer dans les lieux de sérénité. Tâm thức của các bạn không ôm cái vô lý và nặng trược nữa. Votre conscience cognitive n'emporte plus des choses absurdes et lourdes. Các bạn đã quan thông thấy rõ cái cuộc đời là tạm bợ, không có sự thật. Vous avez pris conscience que la vie est éphémère et n'est pas vraie. Vạn sự trên đời là không. Toutes les choses sur terre sont le vide. Hiểu rõ như vậy, chúng ta mới hiểu được cái con đường về nguồn cội. Lorsque vous comprenez clairement cela, vous pouvez comprendre clairement le chemin de retour à votre origine. Chúng ta đến để học, để tiến, chứ không phải học để lùi. Nous venons ici pour apprendre et évoluer et non pas pour régresser. Khi mà các bạn học tiến là các bạn bây giờ các bạn đi không được, các mượn cái ba tông bạn đi rồi các bạn phải trả cái ba tông lại, chứ không có ôm cái ba tông nữa. Et maintenant vous empruntez un bâton pour vous avancer, mais lorsque vous arriverez à marcher, vous allez restituer ce bâton et vous n'embrassez plus ce bâton pour avancer. Cho nên lúc nào chúng ta cũng tiến hết. À n'importe quel moment, nous évoluons. Mà lúc nào chúng ta cũng phải cần học hết. À n'importe quel moment, nous avons besoin d'apprendre. Cho nên các bạn tu vô vi là học viên cả càn khôn vũ trụ. En tant que pratiquant spirituel du non-être, vous êtes étudiant de l'univers. Lần lần các bạn sẽ khai thác trong cái tiểu thiên địa này từ sợi tóc tới lỗ chân lông phải hiểu hết. Et progressivement, vous allez développer tout ce qui est en vous, depuis les cheveux jusqu'à vos pores. Thì cái thể xác tiểu thiên địa này các bạn khai thác nó ra được thì các bạn sẽ thông cảm càn khôn vũ trụ. Et lorsque vous arrivez à développer ce microcosme, ce corps, vous allez comprendre l'univers entier. Hỏi lúc đó các bạn người là một người mạnh hay là một người yếu? Et à ce moment-là, êtes-vous un être faible ou fort? Mạnh trong du dương, mạnh trong hòa cảm, đó là từ bi. Être fort dans l'harmonie, être fort dans la paix, c'est la compassion. Cho nên trên đường đi may mắn thay chúng ta có một cái phương pháp để thực hành. Sur notre chemin, nous avons eu la chance de trouver une méthode pour pratiquer. Còn kỹ thuật để tháo gỡ những sự có thể chặn đứng ta. Nous avons une technique pour nous démonter tout ce qui peut nous bloquer. Cho nên con đường đi về nguồn cội rất ngắn mà có thể rất dài là vậy.
Le chemin de retour à l'origine est très court, mais peut être très long. Khi chúng ta lui về bên trong nội thức thì chúng ta bị sốc nặng. Lorsque nous revenons à notre conscience intérieure, le chemin sera très court. Nếu chúng ta hướng ngoại tranh chấp thì sẽ bò lôi cuốn bởi nghiệp quả thì rất dài. Et lorsque nous nous orientons vers l'extérieur, nous serons emportés par nos karmas et le chemin sera très long. Các bạn có vợ, có con, có nghiệp, có gia đình trói buộc các bạn, xiềng xích các bạn, không có bao giờ để cho các bạn rảnh rỗi. Vous avez des enfants, des maris, des femmes qui vous ligotent et ne vous laissent jamais libres. Nhưng các bạn tu thì phương pháp này, tâm các bạn là khác rồi. Et lorsque vous pratiquez cette ascèse spirituelle, votre conscience change. Có gia đình là một chuyện, Avoir une famille, c'est une chose. đó là cuốn kinh vô tự để cho tôi học và tôi tiến mà thôi. C'est un livre sacré sans écriture qui nous aide à apprendre et évoluer. Học cái gì? Qu'est-ce que vous apprenez? Học nhẫn, Vous apprenez la patience, học hòa, l'harmonie, học thương yêu et apprendre l'amour và nuôi dưỡng tinh thần xây dựng. et nourrir l'esprit de construire. Đó. Cho nên gia đình, biết sống với gia đình là quý. Et lorsque vous savez vivre avec votre famille, c'est précieux. Nếu mà không biết sống với gia đình là sự trói buộc. Si vous connaissez, vous savez pas vivre avec votre famille, vous vous ligotez. Đó không khác gì cái tội hồn chưa hoàn tất mà đang bị giam trong cơ cấu của thể xác, còn trói buộc bởi con cái gia đình. Ce n'est rien d'autre qu'une âme pécheresse emprisonnée dans ce corps et emprisonnée par les situations familiales. Cho nên cái phương pháp công phu tu học này để cho tất cả mọi gia đình có thể học và tiến ngay trong gia đình. Et avec cette méthode, tout le monde peut apprendre et évoluer au milieu des situations familiales et pour évoluer avec les membres de la famille. Bất cứ tôn giáo nào N'importe quelle religion có thể thực hành để cho tâm thân an lạc và nhận thức được đường đi chánh đáng của tôn giáo của chúng ta đã chịu mến. Avec n'importe quelle religion, nous pouvons pratiquer cette ascèse spirituelle pour avancer. Cho nên cái phương pháp này không phải là riêng, phương pháp này là không phải một tôn giáo, nhưng nó là một kỹ thuật để cho mọi người tự tháo gỡ cái nghiệp tâm mà thôi. Cette ascèse spirituelle n'est pas une religion, c'est une technique, une méthode pour nous aider à démonter tous les karmas de notre conscience. Tất cả anh em vô vi đã thực hành và thấy đây là quý, cho nên ngày hôm nay lập thành cái nhà hội có nơi để giảng và để trao đổi học hỏi. Les frères et sœurs du non-être ont pratiqué et ont certifié que cette méthode est précieuse. C'est pour ça qu'ils ont construit cette maison pour avoir un lieu où on peut prêcher et s'échanger. Cho nên người nào tu về căn bản nào, về tôn giáo nào, người theo Chúa rốt cuộc họ phải quy về Chúa, người theo Phật rốt cuộc họ phải quy về Phật. On ne fait plus de distinction entre les religions et si nous suivons le catholicisme, nous devons revenir à Dieu. Si nous suivons le bouddhisme, nous devons revenir au Bouddha. Cho nên phương pháp chánh đáng là không có rủ người ta bỏ đạo đi theo ta. Une méthode juste, c'est ne pas exhorter les gens à abandonner leur religion pour nous suivre. Nhưng mà chỉ đường cho họ tự khai thác sự sai lầm của họ khi mà họ tin Chúa và họ bỏ cái đức tin đó. Et nous n'exhortons pas les gens à abandonner la foi en Dieu lorsqu'ils croient en Dieu. Cho nên cái phương pháp này chỉ làm cho họ mạnh lên thêm và xây dựng đức tin để đi tới chỗ giải thoát toàn diện. Et cette méthode leur permet de fortifier leur foi pour qu'ils progressent vers la libération totale.
Khi họ tu thiền rồi, họ cảm thấy nhà thờ rất quý. Et lorsqu'ils vont pratiquer, ils vont voir que l'église est très précieuse, Họ thấy chùa chiền rất quý. que les pagodes aussi sont très précieuses. Tâm con người rất quý. La conscience des êtres humains aussi est très précieuse. Họ cứu khổ ban vui. Ils vont sauver les gens du malheur et dispenser la joie. Ôm cái chữ hòa đi khắp cả không vũ trụ. Il emporte l'harmonie pour voyager dans l'univers entier. Cho nên nhiều người không hiểu tại sao con tôi tu cái pháp này bỏ đạo. Không, những người tu pháp này họ lại ngoan đạo hơn, kính yêu Chúa hơn, kính yêu người mà họ đã thờ phượng trong tâm họ từ bao nhiêu kiếp. Certains ne comprennent pas et disent pourquoi mon enfant, en suivant cette méthode, abandonne la religion. Non, les gens qui suivent cette méthode n'abandonnent pas leur religion, ils ont une foi de plus en plus forte et vont progresser beaucoup plus. Không có quyền năng ở bên trên của Chúa làm sao chúng sanh có sự sống. Sans le pouvoir de Dieu du monde d'en haut, comment les êtres humains peuvent-ils vivre? Chúng ta nhìn trước mắt phàm của chúng ta thấy tất cả đều phát triển do thanh khí điển của càn khôn vũ trụ hỗ trợ đạt thành. En regardant devant nous, nous voyons tout ce qui est sur Terre en train de se développer grâce à l'énergie de l'univers entier. Cọng cỏ cũng vậy, Un brin d'herbe, pour un brin d'herbe, c'est pareil. hột cát cũng vậy. Un grain de sable aussi, c'est la même chose. Hột cát có thể biến thể thành cái ly đẹp để phục vụ cho tất cả mọi người, bất phân giai cấp. Un grain de sable peut se transformer et devenir un verre translucide pour servir tout le monde sans distinction de classe sociale. Cọng cỏ nuôi bò để dưỡng nhân. Un brin d'herbe nourrit les vaches qui entretiennent les gens. Không có một vật vô ích cả. Rien n'est inutile. Vì tâm ta nghĩ bậy là vô ích. C'est parce que notre conscience a des mauvaises pensées et pense que c'est inutile. Vì chúng ta phản Chúa chứ Chúa không phản chúng ta. Nous trahissons Dieu et Dieu ne nous trahit jamais. Cho nên khổ vô cùng là những người tâm tối. Et c'est très malheureux pour les gens obscurs. Không biết họ ở đâu đến đây rồi sẽ về đâu. Ils ne savent pas d'où ils viennent et où iront-ils. Ngày hôm nay chúng ta hiểu rồi, chúng ta sống với Chúa, sống với Phật. Aujourd'hui, nous avons compris cela et nous vivons avec Dieu, avec le Bouddha. Tại sao chúng ta phải sống với Phật? Pourquoi nous devons vivre avec le Bouddha? Phật là con người đã khai thác tất cả những nghiệp tâm và rồi bỏ nghiệp tâm. Le Bouddha est un être humain qui a bloqué tous les karmas de la conscience et a quitté les karmas de la conscience. Đó là cái gương lành để chúng ta đi chứ không phải là tin Ngài và ở lại. C'est un bon exemple pour que nous le suivions et c'est pas un exemple pour que nous croyions en Bouddha et que nous restions sur place. Không phải cầu xin nữa. Nous n'avons plus à prier, Chúng ta chỉ đi tới mà thôi. nous n'avons qu'à avancer. Không còn sự nguy hiểm nữa. Il n'y aura plus de danger. Qua tới Phật rồi là có tới Chúa rồi. Lorsque nous parvenons à l'état de Bouddha, nous pouvons parvenir à Dieu. Cái con đường đi phải đi như vậy. Nếu các bạn không bỏ nghiệp tâm và tạo nghiệp tâm, tạo khổ, tạo tình yêu giả tạm ở thế gian này là gây sự đau khổ cho các bạn triền miên, ăn không ngon, ngủ không yên. C'est le chemin que nous devons suivre. Si nous n'abandonnons pas nos karmas de la conscience et nous créons des relations, des amours éphémères sur terre,
Nous ne pouvons pas être tranquilles, nous ne pouvons pas manger, dormir tranquillement, et nous ne créons que des malheurs pour nous-mêmes. Sự sống ở thế gian tạm ngắn chứ không có kéo dài được. La vie terrestre est très courte, nous ne pouvons pas le prolonger. Cho nên chúng ta đã ý thức rõ phải dọn tâm, thì sau này chúng ta mới hưởng đời đời. Lorsque nous prenons conscience de cela, nous devons préparer notre conscience pour pouvoir bénéficier de l'éternité. Cho nên cuộc sống được làm rất vui. C'est une grande joie de pouvoir vivre une existence humaine. Các bạn thấy rau cỏ nó bị phải thụ trảm bá đao, phải chặt ra từ mảnh, nhưng mà nó nguyện phục vụ chúng sanh. Vous voyez que les végétaux sont hachés en 1000 morceaux, mais ils ont fait le vœu de servir l'humanité. Những con bò trước kia nó dữ nó làm tội lỗi với chúng sanh rất nhiều. Ngày nay nó hy sinh xác thịt, xương máu của nó để mong được trở nên làm con người. Les âmes des vaches sont des âmes qui ont commis beaucoup d'erreurs, beaucoup de méchanceté, de cruauté. C'est pour ça, en cette existence, elles ont fait le vœu d'incarner dans les vaches pour servir, pour faire des sacrifices, sacrifier leur chair, leur os, leur sang, pour servir l'humanité afin de racheter leurs péchés. Ngày hôm nay chúng ta là con người, Aujourd'hui, nous sommes des êtres humains. cũng đã trải qua nhiều sự thử thách rồi. Nous avons traversé beaucoup d'épreuves. Cho nên ngày hôm nay chúng ta vui lên để học cái tình đạo cao siêu không bao giờ diệt được. Chỉ có khối óc con người mới có cơ hội trước. Et aujourd'hui, nous devons nous égayer pour apprendre l'amour et la spiritualité sublime et que seul le cerveau humain peut contenir. Các bạn thấy cái ordinateur là cái điện não, mà có điện gắn vô là nó nhớ biết bao nhiêu công chuyện mà do óc con người sắp đặt. Vous voyez que l'ordinateur, dans les mémoires électroniques, lorsque nous appuyons sur le bouton, il peut retenir beaucoup de choses. Et cet ordinateur est créé par le cerveau humain. Và bây giờ ngày hôm nay chúng ta có khối óc, hỏi chứ cái điện não của chúng ta mà nếu thanh định lập lại trật tự thì sử dụng bất cứ lúc nào cũng được, mà nó là vô cùng. Aujourd'hui, en possédant ce cerveau, si nous rétablissons la sérénité en nous, nous pouvons utiliser notre mémoire et elle sera infinie. Cho nên khi các bạn làm pháp soi hồn là lập lại trật tự của khối điện não liên hệ với cả khối. Lorsque nous pratiquons l'exercice de la concentration de l'énergie spirituelle, nous allons rétablir l'ordre dans la mémoire énergétique qui est en relation avec l'univers. Các bạn làm pháp luân thường chuyển, hít vô là đem cái thanh khí điện lập lại trật tự cho ngũ tạng hòa hợp với ngũ hành ở bên ngoài. Et lorsque nous pratiquons la respiration cyclique sans rétention de souffle, nous rétablissons l'ordre de nos 5 viscères afin qu'elles s'harmonisent avec les 5 éléments à l'extérieur. Cho nên tương lai các bạn cứ làm bao nhiêu công chuyện đó, khi mà cảm thông thanh nhẹ rồi, các bạn không phải học thầy bói hay thầy gì, nhưng mà các bạn nhìn đâu thì thấy đó và nói ra nó phải đúng. Et dans l'avenir, lorsque vous vous sentez léger, après avoir pratiqué cette méthode, vous n'avez pas à apprendre la chiromancie, la voyance, mais lorsque vous dites quelque chose, c'est juste. Vì thấy mà nói. Parce qu'à ce moment-là, vous parlez de ce que vous voyez. Các bạn thấy cái tivi nó còn hiện hình được, chứ còn cái điện não của các bạn có trật tự thì bất cứ về hình gì các bạn muốn nó phải hiện ngay. Vous voyez que la télévision peut vous émettre des images. Et lorsque votre mémoire énergétique est dans l'ordre, elle peut aussi émettre des images devant vous. Cái tivi phải khối óc con người sắp đặt không? Et la télévision est créée par le cerveau humain, n'est-ce pas? Bây giờ chúng ta có khối óc mà lập lại trật tự, hỏi chứ tương lai chúng ta có thấy được cái gì không? Maintenant, nous possédons
un cerveau. Et si nous acceptons de rétablir l'ordre de cerveau, dans l'avenir, nous devons voir quelque chose. Cho nên trước mặt các bạn sẽ thấy hết. Et puis, vous verrez tout devant vous. Cho nên lúc đó các bạn vui. Cho nên các bạn mới bước vào kỷ nguyên di lạc là di thiện tối lạc. Lúc nào các bạn cũng thừa ban ơn cho mọi người. Và lúc nào các bạn cũng vui, có dư sức để độ tha. Et à ce moment-là, vous serez très joyeux. Vous pénétrez dans l'ère de Maitreya parce que vous avez un excédent pour donner aux autres. Vous êtes toujours joyeux et vous pouvez toujours aider les gens. Cho nên tướng mạo của người tu vô vi đạt tới thanh điển không bao giờ buồn bực, lúc nào cũng vui trong tâm thức vì thấy được nhiều chuyện của chúng ta. Đầu tiên là thấy sự sai lầm của mình và cố gắng sửa sự sai lầm, rồi sau mới thấy được nhiều chuyện tiến hóa vô cùng, đúng tới đâu thì cảm thông tới đâu. La physionomie d'un pratiquant du non-être parvenu à la sérénité est toujours beau et toujours gai parce qu'il a vu ses propres erreurs, il a corrigé ses erreurs et dans l'avenir, il verra encore beaucoup d'autres choses et lorsqu'il touche à quelque chose, il comprend tout de suite. Cho nên bây giờ chúng ta dòm lịch sử ông Phật đâu phải người ngu, đâu có phải người thiếu ăn, đâu có người phải thiếu điều kiện. Tại sao ngồi thiền để làm gì? Nous avons vu dans l'histoire que le Bouddha n'est pas un être stupide, ignorant, il ne manque rien, il a tout ce qu'il lui faut, mais pourquoi il a tout abandonné pour rester sur place et méditer? Nó phải có cái gì hay hơn để thay đổi những cái hoàn cảnh vật chất của Ngài đã có. Il doit y avoir quelque chose de meilleur pour pouvoir remplacer toutes les bonnes situations comme ces richesses matérielles. Đó. Cho nên chúng ta cũng vậy. Những người bạn của chúng ta đang ngồi thiền đây, họ cảm thấy thế nào? Chưa thấy hình tướng, chưa thấy cảnh, nhưng mà cảm thấy an trong lòng. Et nous, en tant que pratiquants spirituels, nous n'avons encore rien vu comme paysage et nous nous sentons légers et en paix dans notre cœur. Cái gì làm cho chúng ta an? Qu'est-ce qui nous rend paisibles? Là cái quân bình trong nội thức. C'est l'équilibre dans notre fort intérieur. Chỉ ý thức chứ không có tay chân mà rờ được. Nous pouvons prendre conscience de cela, mais nous ne pouvons pas le palper, toucher. Cho nên sự thanh nhẹ đó có tiền mua không được. Cette légèreté, même avec de l'argent, nous ne pouvons pas l'acheter. Không có đổi cho nhau được. Nous ne pouvons pas l'échanger. Mỗi trình độ đều khác nhau trong chương trình tiến hóa. Chaque niveau est différent sur le cycle d'évolution. Cho nên phân minh ra trượt và thanh rất rõ ràng. Nous avons bien discerné l'impur du pur. Những người thực hành trước khi bị trượt kêu họ soi hồn pháp luân, họ nói đây là một việc hoang đường, làm bậy bạ chứ không có đúng. Ceux qui sont impurs, lorsqu'on leur demande de pratiquer cette méthode, ils disent que ce sont des choses illusoires, qui ne sont pas vraies. Vì sao? Pourquoi? Vì họ đóng tất cả các cửa trong nội thức của họ, biến thành tâm tối. Parce qu'ils ont fermé toutes les portes de leur fort intérieur, c'est pour ça que tout est obscur à l'intérieur. Khi mà họ bịt hai lỗ tai thì họ cảm thấy ở trong nó trống rỗng. Et lorsqu'ils bouchent les oreilles, ils vont voir qu'à l'intérieur, se lève une opposition. Khi họ hít vô thì ở dưới này nó cũng trống lên. Et lorsqu'ils inspirent, lorsqu'ils font la respiration cyclique, et dans la sphère inférieure, ils vont se lever aussi une opposition. Những người làm được đó là con người đã ý thức rõ ràng và tự khắc phục lấy mình và khai thác ngũ tạng của chính mình. Et celui qui arrive à réaliser cette méthode, il a pu convaincre lui-même, il accepte de se développer. Bằng lòng lấy điển để giải tâm. Il accepte d'utiliser l'énergie spirituelle pour débloquer sa conscience. Đó là họ đã mở tiến lên một giới văn minh, kiểu một siêu văn minh.
Alors, il a pu accéder à une autre sphère de la super civilisation. Họ thật sự là một y sĩ của cả không vũ trụ, đang học và đang tiến nữa. Et il est vraiment un médecin de l'univers entier qui est en train d'apprendre et d'évoluer. Cho nên các bạn học về chữ nghĩa, về vật chất, thành bác sĩ cũng là bên ngoài mà thôi. Parce que vous apprenez tout ce que vous apprenez sur Terre, même si vous parvenez, même si vous obtenez le diplôme de médecin, ne s'agit que des choses extérieures. Nhưng ngày hôm nay các bạn mở bên trong hai cái nó tương đồng. Aujourd'hui, vous développez en vous et ces deux choses vont s'harmoniser. Các bạn mới thấy rằng cái khoa học tiến hóa vô cùng. Et vous verrez que la science progresse infiniment. Từ khoa học vật chất đóng góp bởi sự thông minh của con người. Et depuis la science matérielle qui est réalisée par l'intelligence humaine, Rồi trở lại cái khoa học huyền bí trong nội thức của các bạn. vous revenez à la science ésotérique dans votre fort intérieur. Rồi các bạn sẽ tiến từ lĩnh vực này tới lĩnh vực nọ trong kiến thức sáng suốt. Vous allez progresser d'une connaissance à une autre dans la lucidité. Một lời nói của các bạn đối với bệnh nhân là một viên thuốc. Et chacune de vos paroles envers les malades, c'est un médicament. Xây dựng cho họ tự thức và tự đi. Pour leur aider à s'éveiller spirituellement et progresser d'eux-mêmes. Gia tăng sức mạnh sẵn có của họ. Vous augmentez leur force en eux. Rồi uống thuốc ít mà bệnh mau lành. Et à ce moment-là, même en prenant très peu de médicaments, mais leur maladie se guériront très vite. Họ lại thích gặp bạn hơn. Ils auront toujours envie de vous rencontrer. Vì sao mỗi đêm các bạn thiền, các bạn đâu vun bồi lập lại trật tự quân bình sẵn có của chính bạn và thanh điển dồi dào. Cho nên người nào buổi số mơ mà gặp được bạn là người đó rất được phước. Et lorsque vous pratiquez cette méthode, le soir, vous rétablissez l'équilibre en vous, vous augmentez l'énergie spirituelle en vous. C'est pour ça le matin, si quelqu'un vous rencontre, il a beaucoup de chance. Bạn chỉ biết ban từ điển cho họ. Vous savez que accorder votre énergie de compassion. Đến sau ngày mà các bạn tiếp xúc nhiều bệnh nhân trở về nhà, các bạn cảm thấy mệt. Et après une journée de contact avec les malades, en rentrant chez vous, vous sentez très fatigué. Vì các bạn đã ban tất cả những luồng thanh điển các bạn có. Parce que vous avez donné toute votre énergie pure. Thì các bạn phải thu hút những cái điển trượt vào thể xác. Vous devez recevoir de l'énergie impure dans votre corps. Cho nên sau giờ làm việc trở về, tôi khuyên các bạn nên uống nước và nằm đó làm chiếu minh cho đúng để cho nó giải ra. C'est pour ça que je vous conseille, après une longue journée de travail, en rentrant chez vous, de boire un verre d'eau et de faire la respiration en position allongée d'une façon juste pour pouvoir éliminer toutes ces énergies impures. Vì tâm chúng ta muốn cứu người, Car notre cœur veut sauver les gens. phải hy sinh. Nous devons faire des sacrifices. Các bạn là y sĩ, phải hy sinh. Vous êtes des médecins, vous devez faire des sacrifices. Lương y là từ mẫu. Un bon médecin, c'est une bonne mère. Luôn luôn ôm con bệnh vào tâm. Ils embrassent toujours les maladies dans leur cœur. Cho nên chúng ta phải thiệt thòi và gánh vác. C'est pour ça que nous devons toujours perdre et supporter ce fardeau. Nên cố gắng làm pháp luân thường chuyển, làm pháp luân chiếu minh để trả hết cái nghiệp ở kiếp này. Efforcez-vous de faire la respiration cyclique sans rétention de souffle et la respiration en position allongée
pour payer tous vos karmas de cette existence. Cái nghiệp y học nặng hơn cái nghiệp vợ con gia đình. Le karma de la médecine est plus lourd que le karma de la femme et des enfants. Luôn luôn làm việc với lương tâm. Travaillez toujours avec votre conscience. Cho nên lập được hạnh hy sinh càng cao, tương lai sẽ được tiến hóa nhiều. Plus vos sacrifices sont élevés, plus vous aurez l'occasion d'évoluer. Cho nên nhiều người nói tôi trị bệnh sao về tôi thấy tôi bệnh tôi đau chỗ này kia chứ không. Đó là cái lòng từ của mình đã ban cho họ, mình phải rước trừng. Certains médecins, en rentrant chez eux, disent pourquoi j'ai guéri les malades, pourquoi maintenant je sens mal partout. Non, il s'agit que de la compassion. Nous devons donner cette compassion, nous devons donner cette énergie de compassion. Ngày hôm nay chúng ta tu rồi, chúng ta mới thấy người vị Phật đắc đạo phải gánh nặng hơn một y sĩ rất nhiều. Aujourd'hui, après avoir mené la vie de perfectionnement, nous avons vu qu'un Bouddha apportait un fardeau beaucoup plus lourd que celui d'un médecin. Có thấy mặt cũng cầu xin, không thấy mặt cũng cầu xin. Thì luồng từ điển phải làm việc luôn luôn và không ngừng nghỉ. Et le Bouddha prie pour tous les gens qui voient et pour tous les gens qui ne voient pas. C'est pour ça son énergie de compassion doit travailler, œuvrer sans interruption. Cho nên càng tu càng thấy sức mạnh của Thượng Đế sanh tử một lượt, làm việc liên hồi không ngừng nghỉ trên mặt đất này để phục vụ chúng sanh. Thậm chí hoa xanh cây cỏ biến thành thuốc quý để phục vụ nhân sanh. Plus nous menons la vie de perfectionnement, plus nous voyons clairement la puissance de Dieu. C'est la naissance, la loi de la naissance et de la mort sans interruption. C'est la loi de développement incessant sur terre. Même un brin d'herbe, même une plante peut devenir un médicament pour servir l'humanité. Cho nên trên đường đi của người tu pháp lý vô vi, các bạn sẽ mở khối óc của các bạn vô cùng. Sur le chemin de développement d'un pratiquant spirituel du non-être, vous allez développer votre esprit infiniment. Sẽ trở về với thật sự căn bản thanh tịnh của các bạn. Vous allez revenir réellement à la base de sérénité en vous. Rồi đây các bạn sẽ có cơ hội xem cảnh biên thiên sắp tới. Et vous allez voir, vous aurez l'occasion de voir les bouleversements cosmiques. Lúc các bạn thanh tịnh mới là thầy. Et vous pouvez voir cela que lorsque vous êtes serein. Ngày hôm nay chúng ta xây dựng cho tương lai là nhất định phải đạt tới thanh tịnh. Aujourd'hui, nous construisons pour l'avenir. Et à tout prix, nous devons parvenir à la sérénité. Lúc đó chúng ta sẽ có cơ hội tái ngộ trong cảnh vinh quang và tốt đẹp hơn. À ce moment-là, nous aurons l'occasion de nous réunir à un endroit dans la gloire et dans la sérénité. Đã một việc gì phải dùng ý chí chúng ta vô cùng và tràn đầy kiên nhẫn để tiến tới. Dans n'importe quel travail, nous devons utiliser notre volonté, notre patience pour y arriver. Ngày hôm nay chúng ta có đầu mình tay chân đi đứng nói năng phê bình ông trời, mà chính ông trời đã tạo chúng ta đó. Bằng một lòng kiên nhẫn vô cùng, ngày nay chúng ta mới thành hình. Aujourd'hui, en ayant ce corps humain composé de la tête et des membres, nous pouvons marcher, parler et nous jugeons Dieu, alors que Dieu nous a créés avec une patience infinie. Cho nên đến đây cũng đã tạm đủ giờ, duyên lành được tái ngộ các bạn.
phân tích một vài chuyện để các bạn cảm thức. Và tối nay các bạn sẽ đặt những câu hỏi và tôi sẽ trả lời theo trình độ sẵn có của chúng tôi. On arrive à la fin aujourd'hui et j'ai eu une grande chance rétablie de pouvoir analyser quelques petites choses pour que vous voyez clairement le chemin à suivre. Ce soir, si vous aurez des questions, nous allons continuer à discuter. Tôi đi khắp thế giới, các bạn đạo, Úc Châu, các nơi rất mến những bạn đạo ở Minh Pháp. Và cũng nhắn cho tôi gửi lời thăm tất cả bạn đạo ở Pháp. J'ai beaucoup voyagé et j'ai rencontré les pratiquants d'Australie qui ont beaucoup de sympathie envers les pratiquants de France et m'a demandé de dire un bonjour aux pratiquants de France. Thành thật cảm ơn sự hiện diện các bạn. Je vous remercie de votre présence et de vous lever. Je vous prie de bien vous asseoir parce qu'on va continuer notre programme. Và các bạn hỏi lại, chúng ta tiếp tục chương trình. Je crois que aujourd'hui nous sommes tous réunis.
Je vous prie de vous lever et d'invoquer le Seigneur. Chị thảo luận được chưa? Thưa Thầy, theo lời chỉ dẫn của Thầy thì vừa hôm nay chúng con đã có thảo luận và bàn về cái bài giảng của Thầy hồi sáng hôm nay. Có một số bạn đạo cũng có một vài thắc mắc, cũng xin mời đây kính trình lên Thầy kia. On va continuer. Le programme de cette soirée, c'est de poser des questions, toutes les questions à propos de ce discours, du discours de ce matin. On invite M. Dao de la Réunion à venir ici. Voilà. On invite Madame Viên de Trung Bắc Viên. Xin mời bác lên. Tôi cũng nói ngồi đây nữa. Xin mời bác lên nói không. Không quen là nói. Để không anh Không, chưa chia tay. gia đình không mà nên Nam mô A Di Đà Phật. Bạch thầy cho phép con xin hỏi thầy dạy con sao con hay vậy? Con xin hỏi thầy, hồi đó tới giờ con niệm Phật, con cố niệm Phật mà con niệm ra hơi thở, hít vô rồi con nam mô, hít thở ra, cứ vô tiếng thì ra tiếng 6 tiếng. Mà nó không có lên đỉnh đầu thầy. mấy người ta dạy mình, chỉ cho mình dùng ý niệm, không phải hít thở đâu. Khi mà nói ra miệng phải hít hơi, nói nó mới có hơi, nó mới có tiếng. Còn người ta chỉ cho mình là dùng ý niệm Nam Mô A Di Đà Phật thì cái bộ đầu nó mới mở. Dùng ý niệm nhẹ chứ không phải theo hơi thở. Ý niệm trên bộ đầu, dùng cái ý Nam Mô A Di Đà Phật. Con thở lên, cứ thở theo. Không được, thở không được. Thở như vậy là động quá rồi, đâu có phải tập trung. Tập trung phải dùng ý. Nhưng mà mình làm việc gì mình phải dùng ý chí, sức mạnh của mình. Cái ý chí ở bên trong, ẩn tàng ở bên trong, không phải là thở ệ ạch. Ý niệm con ý niệm. Ý niệm này không, chứ còn không có giao này. Không. Con sợ quên, cứ nhớ thì không được. thở. Nó động quá mà đâu có niệm được. Con không có, nó rút thì nó cũng nó rút, mà nhắm mắt thì nó rút. Dùng ý niệm nó mới mở được. Dạ. Để dịch. La question qui a été posée est la suivante. Quand elle invoque les 6 mots mandriques au sommet de la tête, le coordonne avec sa respiration. Et elle ne ressent pas l'énergie se concentrer au sommet de la tête. Le maître a répondu, c'est que dans notre méthode, on nous exhorte à invoquer mentalement, par notre volonté, et non pas par la respiration. Et si on coordonne l'invocation avec la respiration, on est
perturbé, tu ne peux pas invoquer comme il faut. Dans l'invocation mentale, on doit utiliser notre volonté pour invoquer mentalement. Con xin thầy sửa có kinh nghiệm đây rồi, con muốn lên lâu lâu lên ở trên này rồi đặt con tịnh khẩu. Cái đó tốt. Bây giờ lớn tuổi rồi phải bớt nói chuyện, đóng bớt cái tâm phạm mà mở cái thiên cái thiên khẩu là ngay trên trung tâm bộ đầu, đóng cái phạm tâm lại. Thầy muốn như vậy hay là con lên trên này con muốn hát slam, con ở gần đây con đi vô đi ra? Không, thiền viện thì trong ban quản trị này cho người ta hay mình lên cũng ở 1 tuần 2 tuần gì cũng được, 1 tháng cũng được. Chứ không cần là muốn ở trên này là đi. Mướn chi, ở đây là nhà của mình được, còn mướn cái gì nữa. Thì xin địa phương, không phải xin tôi, cái quyền của anh em đóng góp ở đây, người ta sắp đặt có bao nhiêu chỗ cho mình thì mình lên mình ở thiền viện để tu tâm dưỡng tánh cho mọi người, chứ không phải riêng cho của ban quản trị. Ban quản trị sẽ xét trật tự và đừng làm phiền người khác không. Madame Vinh souhaite dans l'avenir venir ici pour faire le silence. Cet homme a dit que c'est une bonne chose parce qu'elle est déjà âgée, il vaut mieux fermer le cœur profane pour ouvrir la bouche céleste qui est au sommet de la tête. Donc, je voudrais savoir s'il pourrait venir habiter ici ou il devrait louer un HLM à l'extérieur. Cet homme dit que ça dépend de l'organisation, comité d'organisation. Et comme on est ensemble, il vaut mieux qu'elle vienne ici pour faire le silence. Et le comité d'organisation va examiner le dossier pour voir si elle va gêner ou non l'ordre commun du sang, c'est tout. Dạ con xin hỏi thầy, mẹ con trước khi mất thì con cũng cầu nguyện mỗi đêm ngồi thiền. Dạ con có mấy tháng trước thì chết rồi, con có tin kinh cho mẹ con và bớt cái tội. Dạ thưa thầy. Cái đó tốt, nhưng mà phải qua 1 năm. Không qua 1 năm có thể tiến lên nhanh được. Bởi vì ở dưới địa ngục nó cũng có trật tự, mà cái tội người nào cũng đều có sự sắp đặt. Như thuộc về tu, ta sắp đặt về giới tu. Họ tu về chùa thì bên chùa người ta tân trước và cho rồi bị nghe pháp. Còn có tội phải chịu tội, cho nên được qua 1 năm thanh lọc rồi mới cái sự cầu xin đó nó có hiệu lực. Bây giờ nó bắt cứ cơ hội niệm Phật lo cầu siêu cho mẹ được sớm siêu thăng tịnh độ thì bên vô vi có thể giúp đỡ được. Con muốn gặp thầy cái 5 châu cầu siêu cho mẹ con. Lúc đó phải nhớ viết tên của bà cụ, chết ngày nào, chôn tại đâu. Đó. Rồi mỗi đêm phải lo cầu nguyện. Tôi mấy chút này tôi giúp đỡ được. Muốn để bạn đạo thì phải viết tên ở đây. Vient me poser la question suivante. Avant la mort de sa mère, il a beaucoup prié pendant plusieurs mois. Il a donné de l'argent pour imprimer des livres sacrés afin de racheter les péchés de sa mère. Est-ce une bonne chose? Le maître a répondu, oui, c'est une très bonne chose, mais comme elle n'a pas pratiqué une voie spirituelle avant sa mort, elle doit passer une année de purification en enfer. Et après, Madame Vinh pourra prier et ce sera plus efficace après une année de purification. Maintenant, si elle veut, elle peut donner le nom et la date de la mort de sa mère et le bloc du non-être peut aussi prier pour elle. Parce qu'en enfer, il y a aussi un ordre. Ceux qui suivent une religion sur terre et quand ils mourront, ils seront placés dans telle religion. Ceux qui pratiquent dans les pagodes, il y a une place pour ceux qui pratiquent dans les pagodes et ceux qui pratiquent du non-être
Ceux qui pratiquent le catholicisme seront dans une classe qui sont réservées pour le catholicisme. Thưa thầy, mỗi ngày con ăn cơm thì con bới một chén cơm con để dành rồi con kêu mẹ con về ăn thì thầy có được không? Chết sau 20 ngày thì lai vãng được. Tới 20 ngày, trong 20 ngày chết lai vãng được. Sau 20 ngày thôi. Dạ, không, Mình không đưa có cúng trên, cơm. mình muốn cúng, thờ cúng cũng được. Theo tục lệ của người Việt Nam thì 49 ngày. Dạ. 49 ngày rồi xong rồi bình thường lên luôn. Dạ không, chứ còn trong Để ngày. bạn thờ ông bà cũng được. Nếu mà Dạ. chỉ có làm kiến vô vi thì xin lên đó thôi. Dạ xin được. Chứ không có gì đâu, mà lớn tuổi rồi dễ không có sao, nhưng mà cần mình tu để cầu siêu cho bà cụ, cho bà cụ mừng lắm. Madame Jean voulait savoir si elle peut offrir des repas à sa mère. Monsieur Tam dit dans les 20 jours qui suivent sa mort, l'âme de sa mère peut encore revenir ici, mais au-delà des 20 jours, elle ne peut plus revenir ici, donc c'est pas la peine d'offrir des repas comme ça. Et elle peut continuer à faire l'hôtel, préparer l'hôtel jusqu'à 49 jours. Et au-delà des 49 jours, il vaut mieux transformer cet hôtel, c'est-à-dire on laisse, si on a le miroir du non-être, on peut prier pour que ça reste au niveau du miroir du non-être. Dạ thưa thầy, đứng tâm nguyện thôi chứ còn không có để đương nhang, không có cái gì. Không có gì nghiên cứu vô vi là không có sai. Dạ rồi mình cầu nguyện hay nghiên kiến nó không. Nguyện lúc ngày dỗ rồi bờ thì về được. Dạ, mà không có được để cái gì vậy. Không có đóng nhà để như vậy. Để như vậy nó trái cây. Mỗi buổi sáng đứng để niệm Phật, ở nhà có làm nghiên kiến được chưa? Dạ có rồi. Có rồi thì đứng niệm Nam Mô Di Đà Phật và niệm danh mẹ, xin cho mẹ có cơ hội về đây khi cúng hoàng. Ngày dỗ. Dạ, cúng cơm là cúng. Cúng cơm là cúng chay thôi. Cúng chay đặt cái dưới bàn thôi. Dạ. Cúng chay. Dạ, đặt cái bàn ngay đó. Chứ không cần đặt mình làm xéo ở đây. Không, để ngay chính giữa được. Phải đường chính đàng hoàng mới về được, còn tầm bậy tầm bạ không có về được. Dạ, đặt cái bàn ở À l'anniversaire de la mort de sa mère, elle pourra prier devant le miroir du non-être pour qu'on laisse sa mère revenir ce jour-là. Et elle pourra préparer un repas végétarien et le poser sur une table au milieu devant le miroir. Et il pourra prier et on laissera revenir. Có thể nói chuyện như người sống, không có sao, ta nghe được, sao? Dạ. Nhưng mà tại vì mình nặng không có biết, chứ còn cái của quyền thất tổ ta nghe mình hết, biết hết. dỗ cha con cũng làm Cũng được, có tâm là được. Et à ce moment-là, sa mère pourra revenir ici et entendre tout ce qu'elle dira. Mais comme on est encore impur, trop lourd, on ne pourra pas concevoir cela, comprendre cela. Tuhan. Kính thưa thầy, con có sự hồi trưa này, hồi chiều này bàn cãi nói về niệm Nam Mô Di Đà Phật, niệm thường niệm và vô biệt niệm. Thì con nghĩ tới này vô biệt niệm đó là tự động cái đầu mình, chẳng hạn như mình lo buôn bán làm việc gì mà cái đầu nó tự động vẫn có tiếng niệm Nam Mô Di Đà Phật. Thì con thấy là như vậy mới là vô biệt niệm. Có thưa thầy, có phải vậy không? Nhớ là vô biệt niệm. Dạ. Không cần niệm nữa, tới lúc đó là cái đầu nó bừng sáng. Trong lúc mình buôn bán làm ăn cũng nghĩ cái chuyện hòa đồng mà, chứ không phải ép người ta, Dạ. dụng lợi cho chính mình hay là phỉnh người ta. Nghe làm sự công bằng với nhau, hay là cái thức hòa đồng nó mở rồi. Khi lúc mình buôn bán làm ăn với người ta cũng như một câu cho họ bình an. Cái ý mình niệm Nam Mô Di Đà Phật là
cầu cho họ bình an. Khi mà vô biện niệm là cái đầu luôn luôn nó sáng và nhớ đi tới đâu tất cả trần gian đều ở trong cảnh Phật quân bình. Cet après-midi, on a discuté sur l'invocation. Il y a 3 niveaux d'invocation. Le premier niveau, c'est l'invocation. Le deuxième niveau, c'est l'invocation permanente. Et le troisième niveau, c'est l'invocation infinie. Et Madame Matoane voudrait savoir, est-ce que au dernier niveau, est-ce que ça veut dire quand on oublie d'invoquer automatiquement, on ressent l'invocation au sommet de la tête? Ce dame a répondu, c'est pas cela, c'est l'invocation infinie, c'est à ce moment-là, nous pensons à Namo Java, mais on n'invoque plus. À ce moment-là, la lumière couvrira notre sommet de la tête et partout où nous serons, nous pensons à Namo Java. Et on n'invoque plus à cette étape-là. Et cependant, si nous faisons du commerce, nous allons prier pour tous nos acheteurs afin qu'ils soient en paix. Et partout, nous verrons le principe de Namo Java. Thưa Thầy, chẳng hạn như con á, con mở con mắt thứ 3 đã được 4-5 lần, mà nhiều khi á, con muốn dùng cái tư tưởng con mở á, thì không được, mà thỉnh thoảng con thấy chẳng hạn như không thật thanh tịnh á, có điện thì con lại thấy mở ra, thấy cõi vô hình, thì tại sao mà không thể như cái ý mình mở? Khi mở là ý mình mở mới là mở, còn đó là bên về trên người ta đi ngang, người ta độ cho mình một chút thức thôi. Thành ra khi có khi không. Còn cái mà mình mở lúc nào cũng mở được, mở mắt cũng thấy được cái cõi bên kia, mà nhắm mắt cũng thấy được cõi bên kia, đó là mình đã mở rồi. Còn cái này không phải mở, chưa mở. Nếu mở là không có buồn, không có giận, không có hờn, không có tiếc, lúc nào cũng mở trong thanh tịnh và quán thông các giới. Cho nên khi mà mở để tam nhạc. Còn khi mà thoáng qua trực thấy đó, chưa được, chưa mở mình cảnh đại. Maître, j'ai pu ouvrir le troisième œil 3 ou 4 fois, mais maintenant quand je veux ouvrir le troisième œil par ma volonté, je n'arrive plus. Et pourquoi je n'arrive plus à ouvrir mon troisième œil par ma volonté? Le maître a répondu, il ne s'agit pas de l'ouverture du troisième œil. Quand on ouvre réellement son troisième œil, on peut l'ouvrir n'importe quand, même en ouvrant les yeux par notre volonté. Là, il s'agit d'une aide du monde invisible et des êtres du monde invisible qui ont passé, qui nous ont aidés un peu pour que nous éveillions spirituellement. Si nous ouvrons vraiment le troisième œil, nous serons plus coléreux, nous ne regrettons plus rien, nous serons toujours légers. Bởi vì cho thấy như vậy là phía sau này là cho thấy đi ngang, cho thấy mà thấy cảnh này cảnh nọ mà chỉ ở phía sau này rồi người ta đi là không có. Còn cái mà thật sự mở ra nó trì nặng ở đây, nó sẽ mở nhẹ cũng như mở cửa rõ ràng. Mình ngồi ở đâu mình thấy xa được, chứ không phải đợi giờ thiền mới thấy. Cái lúc mới mở về mắt thứ 3 là nó nặng trì cái chỗ này, nó bắt cái nhắm mắt hoài, nhắm mắt để chi? Để thấy cảnh bên kia người ta mới thích nhắm mắt. Mà nhắm mắt thấy tối hù ai mà thích, rồi thấy cảnh bên kia người ta mới thấy mới thích. Thì tự nhiên từ đó nó quen rồi nó mở lần. Từ lúc mình ta mở mắt cũng như ta ở bên kia rồi đó, ra vui dễ dãi như vậy đó mới kêu mình mở để tam nhãn. Còn thường độ bề trên luôn luôn cho thấy những người có tâm tu nó chỉ mở phía sau chút xíu này, nó thấy cảnh 1 lần 2 lần để khuyến khích cho nó tu và nó khai triển ra, nó tự xuất. Les êtres du monde invisible nous aident souvent les pratiquants spirituels et leur permettent d'ouvrir derrière la tête et leur permettent de voir le monde invisible, et juste 1 ou 2 fois pour les encourager, pour qu'ils puissent s'éveiller. Et si on ouvre vraiment le troisième œil, où tout au début, nous ressentons une lourdeur au centre frontal. Et c'est pour ça que le pratiquant qui commence à ouvrir son troisième œil a toujours envie de fermer les yeux. Parce que quand il ferme les yeux, il arrive à voir le monde invisible.
Puis petit à petit, même en ouvrant les yeux, ils verront le monde invisible. Ça, c'est vraiment ouvrir le troisième œil. Dạ, thưa thầy, sau con á, mở thì con không thấy ánh sáng đây, con nhắm mắt thì con nhìn đây thấy một lần ánh sáng phóng ra, sáng mà nó thật là cực mạnh thì thấy được cái cõi khác rồi thâu gần. Mà con không ai nó đổ phía đằng sau, ở đằng sau nhiếp phía đằng sau, ở đằng trước thấy sáng vậy chứ thấy đằng sau. Còn khi mà thấy đằng trước rồi thì lúc nào cũng thấy hết, không có cần phải là tới giờ phút mới thấy. Nó phải mở trật tự như vậy, sau trước rồi trước sau, rồi lần lần nó mới qua với bên kia thì nó thấy nó đứng ở đây mà nó không phải ở đây, nó ở đằng kia. Nó đứng ở trên nó dồn thấy xuống thấy nó, thì lúc đó nó mới kêu mà mở để tăng nhãn. Nhưng mà trong cái thực tế là con người mở để tăng nhãn rồi họ mở mắt phàm á, họ dồn con người, dồn bộ xương ở trước. Còn người phàm á dồn râu ria, dồn tóc tai trước. Còn người mới để tăng nhãn họ dồn chứ họ dồn thấy bộ xương, rồi họ thấy cái luồng điển của người đó đi tới đâu. Thì chỉ nắm cái luồng điển đó là thấy cái tánh tình của con người. Thấy không? Nó thông suốt tới vậy đó. Chứ nó không phải là dòm bên ngoài rồi đoán tướng rồi nói chuyện, cái đó là còn quê trẻ lắm. Còn cái thẳng đi điện thì dòm thẳng bộ xương là trước. Xương ở trong đó nó có cái tướng, cái tổ chức khác nhau hết. Mỗi người vậy sẽ khác nhau, trịch một chút khác, trịch một chút khác. Mà nó có cái luồng điển của nó. Cho nên con quăng ở dưới nước nó cũng như vậy, nhưng mà trên này có luồng điển điều khiển nó mới thực sự. Cho nên người mở để đạo nhãn là thấy cái căn, dồn người phàm thì dồn thấy bộ xương, thấy bên trong, nhưng mà thiệt muốn thấy cao nữa thì thấy cái căn quá. Cho nên mình chỉ thắp đèn lọc cho họ tiến, chứ không có nên phê bình cái chuyện tốt xấu của thế gian. Cái chuyện tư kỷ là bài học của cá nhân. Cher maître, j'ai vu clairement la lumière au centre frontal et à partir de là, j'ai vu le monde invisible. J'ai pas senti l'ouverture derrière la tête. Oui, mais le maître a répondu, oui, mais le monde, les êtres du monde invisible ouvrent un point derrière notre tête. Et en ouvrant ce point-là, nous verrons la lumière devant nous. Mais en réalité, ils ont aidé à ouvrir le point derrière nous pour que nous puissions voir le monde invisible. Et si nous ouvrons vraiment le troisième œil, à ce moment-là, nous ne sommes plus dans ce corps. Nous sommes ici, mais nous sommes ailleurs, à l'extérieur de ce corps. Nous pouvons regarder en arrière pour voir comment il est notre corps. Et celui qui ouvre le troisième œil, quand il regarde quelqu'un, il ne regarde plus la physionomie extérieure. Il va regarder le squelette de chacun. Parce qu'on croit que tous les squelettes sont pareils, mais en fait, ils sont tout à fait différents. Toutes les os sont disposés différemment, et ça change tout. Et chaque squelette est guidé par un flux d'énergie. Et celui qui ouvre vraiment le troisième œil, il regarde la racine de chacun, c'est-à-dire la racine du flux d'énergie qui guide chacun sur Terre. Et on n'attend plus, celui qui ouvre vraiment le troisième œil, il n'attend pas à l'heure de méditation pour voir. Il voit à tout moment. Il ne juge pas les gens, parce qu'il voit déjà la racine de chacun, et chacun a ses propres leçons, a ses leçons personnelles. Et il ne discute pas des problèmes des gens. Il ne juge pas à travers la physionomie. Il ne parle pas, il ne devine pas, mais il voit. Cho nên nhiều người tu thường biết được chuyện người ta hay nói, rồi tự dẫn mình lạc vào ở trong quẻ hay là coi tướng. Thành ra tưởng là hay quá thì mình bị giới hạn. Thế là biết chuyện người ta cũng như là một người xuất hồn đi chơi vậy thôi, chứ không có làm việc. Còn làm việc có thể hướng thẳng trung tâm sinh lực cả khôn vũ trụ. Cái việc làm nó mới chín chắn, và chỉ dẫn cho họ tự thức và thắp đèn để họ tiến tới cái con đường mình đã đi và đã tiến. Certains pratiquants spirituels arrivent à voir les affaires, les problèmes des autres
Il continue toujours à parler d'autrui, c'est-à-dire parler de la science de la physionomie, de la voyance, mais il s'agit que des choses retardées parce que c'est comme si quelqu'un qui quitte le corps parlable et qui voyage. Mais celui qui travaille réellement pour la spiritualité, ils s'orientent vers le centre de l'univers, ils font que des choses justes. Comme ils prêtent une lampadaire pour que les autres puissent s'éveiller. Ils prêtent la lumière pour que les autres puissent voir le chemin à suivre. Cho nên nhiều người đã kích với nhau nói ô ông tu tới bây giờ mà ông không biết gì chuyện người ta ông cũng không biết. Rồi đã kích với nhau, ông tu không hay, còn ông kia hay. Ông tu cái ông dòm cái hay là ông làm cái quẻ ông biết chuyện của đối phương. Hỏi ông nào hay, cái ông mà biết chuyện ổng đó là ông đã hay. Mà cái ông biết chuyện người ta là ông học bài thị phi. Còn cái ông biết chuyện ổng và sửa tâm sửa tánh, cái ông đó là đi tới vô cùng. Biết mà không nói. Cái người đó cái thế gian này thiên vị nhiều lắm. Nhưng mà nhiều người ta tu giỏi lắm. Như bên Ấn Độ người ta đâu có nói. Thi Mã Lạp Sơn người ta đâu có nói tập mặt như người thế gian. Mà người thế gian mới tu sơ sơ là nói đón bói đủ chuyện hết. Mà rốt cuộc thất bại, cuối cùng mình lãnh đủ và mình tiến đi đâu. Sur terre, les gens discutent toujours et jugent toujours les pratiquants. On dit que ce monsieur, il pratique bien parce qu'il arrive à voir les problèmes des autres, il arrive à voir les autres et à prévoir des choses. Tandis que l'autre pratiquant, il ne connaît rien, il ne connaît pas les problèmes des autres, il ne voit rien. Et on se demande qui est-ce qui évolue le plus. Finalement, celui qui connaît ses propres problèmes, c'est celui-là qui évolue le plus. Certains ont réussi et ne parlent pas des affaires d'autrui. Ils continuent toujours à pratiquer et à avancer, ils ne parlent plus. Il y a beaucoup de pratiquants spirituels qui ont réalisé cela, ils sont parvenus à ce niveau-là. Comme dans l'Himalaya aussi, il y a beaucoup de gens qui ont réussi et ils ne parlent pas. Ils continuent toujours à évoluer jusqu'à l'infini. Et tandis que les êtres humains sur Terre, dès qu'ils arrivent à parvenir à un état un peu élevé au niveau spirituel, le fait de parler des choses d'autrui, ils sont curieux, ils prévoient ceci, ils prévoient cela. Cho nên đối với những người tu vô vi không có bị lầm. Vì tôi đã nhắc các bạn tu về điển quang, không phải cơ hình rờ mó nữa, về khoa học huyền bí. Cho nên các bạn phải đi vô cõi đó và để tiến tới vô cùng. Đó là cái được cứu cánh của người tu vô vi. Người tu vô vi không đi sánh tài, so tài với bất cứ một người nào. Chỉ tự thức và sửa mình để tiến hóa mà thôi. Les pratiquants spirituels qui vont être ont la chance parce qu'ils risquent moins de s'égarer, parce que le maître a déjà toujours rappelé qu'en pratiquant cette méthode, nous revenons à l'énergie spirituelle. Donc, on ne pratique pas en regardant la physionomie, mais on accède directement à la science ésotérique. Donc, on ne se compare pas avec les autres, on ne peut pas s'égaler avec les autres, mais on sait que se corriger pour évoluer jusqu'à l'infini. On ne risque pas de s'égarer.